Tỷ giá đô la Mỹ hôm nay mùng 2 tháng 12. Đồng đô la Mỹ tụt thảm hại về thẳng mốc 104. Tỷ giá đô la Mỹ ngân hàng và đô la Mỹ chợ đen mới nhất hôm nay mùng 2 tháng 12. Ngày mùng 2 tháng 12, Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm ở mức 23.660 VND trên USD, giảm 2 đồng so với mức niêm yết hôm qua. Tỷ giá bán tham khảo tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước là 24.840 VND trên USD. Giá mua đô la Mỹ tại các ngân hàng hiện nằm trong khoảng 24.285-24.350 VND trên USD, còn giá bán ra duy trì trong phạm vi 24.555, 24.630 VND trên USD. Trên thị trường chợ đen, đồng đô la Mỹ được giao dịch ở mức 24.630, 24.730 VND trên USD. Chủ tịch Fed Jerome Powell hôm 30 tháng 11 cho biết, đã đến lúc giảm tốc độ tăng lãi suất. Ông cũng lưu ý rằng chậm lại vào thời điểm này là một cách tốt để cân bằng rủi ro. Đô la Mỹ Index, thước đo sức mạnh của đồng bạc xanh so với các đồng tiền chủ chốt khác, hiện ở mức 104,83 theo ghi nhận lúc 7 giờ Việt Nam. Tỷ giá euro so với đô la Mỹ giảm 0,16% ở mức 1,0510. Tỷ giá đồng bảng Anh so với đô la Mỹ giảm 0,19% ở mức 1,2233. Tỷ giá đô la Mỹ so với yên Nhật tăng 0,14% ở mức 135,53. Theo Investing, đồng đô la Mỹ tiếp tục giảm xuống mức thấp nhất trong 16 tuần so với rổ các loại tiền tệ chính sau khi dữ liệu cho thấy chi tiêu của người tiêu dùng Mỹ tăng mạnh trong tháng 10. Trong khi lạm phát vừa phải, làm tăng thêm kỳ vọng rằng Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed sắp đạt đỉnh lãi suất. Diễn biến này được ghi nhận sau khi Chủ tịch Fed Jerome Powell bình luận rằng việc tăng lãi suất của Mỹ có thể được thu hẹp lại ngay sau tháng 12 mặc dù đồng euro không thể vượt qua mức kháng cự. Tốc độ tăng lãi suất mạnh mẽ của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed trong năm nay đã khiến đồng đô la Mỹ tăng vọt nhờ lợi suất trái phiếu Mỹ cao hơn và lo ngại ngân hàng trung ương sẽ đẩy nền kinh tế Mỹ vào suy thoái trong nỗ lực chống lạm phát. Nhưng ông Powell đã cho biết hôm thứ Tư rằng sẽ chậm lại để cân bằng rủi ro. Tuy nhiên, ông vẫn nói thêm rằng việc kiểm soát lạm phát sẽ yêu cầu duy trì chính sách ở mức hạn chế trong một thời gian. Cặp tỷ giá USD trên JPY cực kỳ nhạy cảm với những thay đổi trong lợi suất trái phiếu kho bạc Mỹ dài hạn, vốn đã giảm sau bình luận của Powell xuống mức thấp gần 2 tháng chỉ sau một đêm. Rodrigo Cachin, chiến lược gia ngoại hối cấp cao tại Ngân hàng Quốc gia Úc, nhận định đây rõ ràng là bài phát biểu ít diều hâu hơn là đáng sợ và đồng yên đang dẫn đầu xu hướng. Còn lãi suất dài hạn của Mỹ sẽ có bước chuyển lớn. Tuy nhiên, phản ứng của thị trường có phần đáng ngạc nhiên khi Chủ tịch Fed thực sự chỉ nhắc lại quan điểm gần đây rằng dự kiến sẽ có một đợt tăng lãi suất nhỏ hơn tại cuộc họp tiếp theo vào ngày 14 tháng 12. Nhưng ông ấy nhấn mạnh lại rằng họ vẫn chưa hoàn thành và chúng ta nên kỳ vọng mức tăng cao hơn nhiều. Các thị trường đang định giá xác suất 80% rằng Fed sẽ tăng lãi suất thêm 50 điểm cơ bản tại cuộc họp tiếp theo, so với 20% khả năng tăng lãi suất 75 điểm cơ bản. Trong khi đó, cả đồng euro và đồng bảng Anh cũng tăng giá.